Dưới ánh sáng rực lửa, thổ lộ lòng mình. Nay người có mặt trong ngoài thành tâm, nói ra tâm sự, chấm dứt đêm dài. Ta đã ngoài 80, trải qua 4 triều đại trung thành một lòng, nhưng lại bị hãm hại, suýt bỏ mạng trong ngục quan. Lúc còn trẻ, ta cũng từng là qua cô của phường Bình Khang. Lúc gả đi, nửa trương vàng bạc, vô số châu báu, nhưng lại gửi gắm sai người, rơi vào cảnh cô độc lẻ loi. Ta không nên làm thương nhân. Ta không có số kiếm tiền, hợp vấn đầy mình, nhưng lại khó gặp bá lạc, khiến thiên lý mã như ta không có đất tung gió. Viết thơ hay có ích gì? 110 phường Trường An chỉ toàn truyền miệng những câu tầm thường. Trách thì trách ta lấy chồng quá sớm, trách thêm ta quá xinh đẹp. Chim sa cá lặn là để nói người như ta, sao lại nói là Tây Thi và Chiêu Quân được? Bi ai thay, bi ai. Ta tốt số, cuộc đời hay gặp được quý nhân. Những gì vừa nói chỉ là suy đoán của Lưu Lăng Phong, nhưng an nguy của bệ hạ liên quan đến số phận của đại đường, nên thần cả can xin bệ hạ từ bỏ chuyến đi này. Nếu cuối cùng xác minh là Lưu Lăng Phong sợ bóng sợ gió, thần cam nguyện chịu tội khi quân. Được rồi. Trẫm từng nghe nói đến tổ chức thích khách giọt máu rồi. Nếu là lo cho an toàn của trẫm thì làm gì có tội gì. Chỉ là tâm trạng trẫm u uất nhiều ngày, nên trải lòng thế nào? Chỉ bằng bệ hạ trải lòng ở đây, để Lưu Tham Quân chuyển lời giúp. Nô tỳ lắm miệng. Ý tưởng này hay đấy. Ta kể một câu chuyện. Câu chuyện ở một vương quốc xa xôi, có một vị vương tử vô cùng nhỏ bé. Sở dĩ nói vậy
Đại hội giải ưu đêm nay 12 người đã trải lòng xong. Xin chủ tôn quyết định người chiến thắng cuối cùng. Sự đời rối ren, đời người phiền não. 12 người đều có nỗi khổ riêng, không có thắng thua. Có thể cùng chém ma trong ma, mang lại phiền não cho nhân gian. Mời mọi người đi theo ta. Thế này, các ngươi làm gì? Các ngươi không được giết ta. Ta là kê công đại đường, được công chúa phong đấy. Người đi đi. Đi. Ma trong ma đã quá thành hình người, chém chết thắng. Từ đây về sau không còn phiền muộn. Giết, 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 giết. Ta xem ai dám làm hại ông ấy. Lưu Lăng Phong, yên tâm đi lão phí, có ta đây. Tiểu huynh đệ, người tránh ra đi, tránh ra. Chém chết ma trong ma sẽ không còn phiền muộn nữa. Giết ma trong ma. Bình tĩnh lại đi. Chúng ta bị lừa rồi. Mọi người nhìn rõ vào, rõ ràng ông ấy là người. Chủ tôn đó lừa chúng ta giết người. Đấy là yêu tà. Ta là người thật mà. Ta họ Phí, tên Tiếu, tự anh Tuấn, biệt hiệu Kê Sư. Đây, công chúa còn phong ta làm kê công đại đường. Chuyện gì thế này? Lừa gạt à? Không thể nào. Nghe chủ tôn, giết hắn đi. Giết. Đi theo ta. Mau trốn đi chứ. Thế ngài cẩn thận. Mặc kệ lão già đó, giết người trẻ đi. Đại tướng quân, mọi người đến đúng lúc lắm. Nhờ có Hỷ quân vẽ bản đồ, nhưng nơi này có tiềm thật. Bảo vệ lão Phí. Rõ. Vườn trưởng Lý Trường Canh. Chạy đâu?
Đốt lửa. Đám chim quỷ này sợ lửa nhất. Dùng lửa đốt chúng. Rõ. Còn không tháo mặt nạ của ngươi ra. Nếu ta đoán không lầm, giọng của chủ tôn đó là do ngươi phát ra nhỉ? Phát ra được giọng nói già cỗi kỳ quặc như vậy, ta rất tò mò ngươi có gương mặt thế nào. Rừng Thăng Tiên. Không ngờ nơi lớn lên từ nhỏ đến lớn lại là chốn về của ta. Trần Khiêm, quê quán huyện Hứa Vĩnh Xuyên, sinh ở Lam Điền Ung Châu. Không phải ngươi nhỉ? Tất nhiên không phải. Hôm đó không đối được thơ tình Nam Triều của ngươi, ta đã biết mình bị lộ sơ hở, vốn định sau đêm nay sẽ rời Trường An. Không ngờ sao ngươi lại đến đây? Phải là thiên tử đại đường chứ. Thiên tử sáng suốt, sao lại trúng quỷ kế của ngươi được? Suy cho cùng vẫn là lộ sơ hở. Nhưng ta sai ở đâu nhỉ? Ngươi là minh chủ mới của giọt máu. Lão già tệ hại này, hồi nhỏ ta từng gặp ông, cảm thấy ông thú vị. Nếu không cũng không để ông sống đến hôm nay làm ma trong ma. Tiếc là ta vẫn ngạo mạn quá rồi. Nhưng ông cũng đừng đắc ý quá. Minh chủ giọt máu tiếp theo sẽ đến tìm ông. Nói thế, ngươi ngầm thừa nhận mình là minh chủ giọt máu rồi à? Việc gì phải ngầm, ta thừa nhận là được. Đừng nghĩ ta chết, giọt máu sẽ biến mất. Giống như phong quả Liêu Thành và Mặt Ảnh U Diệm chết đi, sẽ có người lên thay họ trở thành cửu tử giọt máu mới. Minh chủ cũng vậy, chỉ cần lệnh bài giọt máu không xuất hiện trên giang hồ 3 năm, cửu tử sẽ bầu chọn ra minh chủ mới. Minh chủ trẻ thế này mà đã không sợ hãi lúc lâm nguy, Tô Mỗ vô cùng kính phục. Nhưng ta không hiểu một chuyện, muốn hỏi trực tiếp. Từ 2 tháng trước, đại hội giải ưu đã tốn nhiều công sức chuẩn bị, nhưng lại không chỉ kiếm tiền, là vì cục diện hôm nay nhỉ? Ngươi là một người thông minh, ta thừa nhận. Mọi chuyện liên quan đến tiệm giải ưu đều là mưu kế của ta, không liên quan đến người khác. Ngươi có ý đồ với thiên tử, là ai sai khiến ngươi? Nói cách khác, là ai thuê giọt máu hành thích? Chuyện này không nói được. Đây là quy tắc của nghề thích khách. Nhưng người lại lấy danh nghĩa trừ ma để giết người. Đấy là quy tắc ở đâu? Người chết ở tiệm giải ưu trong 2 tháng qua đều là kẻ ác. Không phải hãm hại phu quân thì là ngược đãi nương tử. Còn có người đánh mắng cha mẹ, hạ độc hại người, bắt cóc trẻ em, đều là những kẻ đáng chết. Vì thế chúng chết cũng sẽ không ai báo án, không phải sao? Ngoài nội gián hôm nay ra, các vị, tiểu sinh cáo từ. Nếu kiếp sau có duyên gặp lại, phải nhớ ta đấy. Mau cản hắn lại. Lão Phí, còn cứu được không? Không kịp nữa rồi.
Năm xưa ta điều chế thuốc tự sát cho người của tổ chức giọt máu giấu ở trong răng chả. Một khi cắn nát thì hết thuốc chữa. Đệ đang làm gì vậy? Ta muốn xác nhận lại xem có phải hắn đang đeo mặt nạ da người Trần Kim không? Ta xem rồi, không phải. Tân quyện lệnh vẫn khỏe chứ? Lưu Tham Quân, vụ án tìm chạy ưu đã được phá giải rồi chứ? Khi nào thì thả Thủy Thu ra vậy? Thủy Thu chính là pháp sư cầu mưa đó. Từ khi Tân Bổ quản lý huyện Trường An đến nay, những chỗ khác có thể sai sót, những ý tưởng lợi dụng pháp sư cầu mưa làm cái danh để tạo nên thánh địa tu tiên Phượng Tu Chân thì không hề sai. Một Lưu Tham Quân dơ cao đánh kẻ, mau thả Thủy Thu ra đi. Tiệm chạy ưu đó có đáng ghét đến đâu thì pháp sư cầu mưa cũng chỉ đến đó nhảy múa kiếm vài đồng lẻ phụ giúp gia đình thôi, không liên quan gì đến âm mưu ám sát thiên tử cả. Hiện giờ điệu múa cầu mưa đã bắt đầu nổi tiếng ở Trường An, nếu quảng bá thêm rất có thể sẽ nổi tiếng khắp kinh thành. Tân tử phòng ta bằng lòng dùng chức quyện lệnh để đảm bảo cho Thủy Thu. Cũng cầu xin để tể tướng xin cho Thủy Thu với bệ hạ. Người nói với Lưu Lăng Phong là thả được thì thả đi. Đại đường muôn màu muôn vẻ, có thể bao dung được một nữ tử phạm và lỗi nhỏ. Hơn nữa, Trường An có một pháp sư cầu mưa cũng tốt mà. Quỳnh ngồi đây than ngắn thở dài là có ý gì đây? Rốt cuộc có thả hay không? Ân sư Địch Công từng nói, vụ án không phân biệt lớn nhỏ nặng nhẹ, nhưng mọi chuyện đều cần phải được làm sáng tỏ. Nhưng từ khi Thủy Thu vào ngục đến đây, không nói một câu nào. Với lại, vụ án này còn rất nhiều điểm khả nghi, sao kết án được? Nghĩa huynh, Lưu Lăng Phong, ta có thể giúp được gì không? Sau khi vào trong, mau giải ra hết tất cả tội trạng của cô ta đi. Ta từng gặp cô. Pháp sư cầu mưa. Đúng là xui xẻo. Sao lại bị nhốt trong cùng nhà lao với cô chứ? Sao ta lại xui xẻo? Ta vốn là họa sư từng trợ giúp nha môn đến nhà cô, vậy nên đã nghe nói về tiệm trái ưu. Ta thấy thú vị nên về nhà cũng tự mở một cái. Kết quả là bị nha môn bắt giữ, kết tội ta, còn bắt ta vẽ ra toàn bộ quá trình phạm tội. Thế chẳng phải là cô xui xẻo con gì? Vẽ ra để làm gì? Ai mà biết được. Ta đã bị kết tội, đương nhiên không phải là chứng cứ, coi như là để cho người đời sau xem đi. Đối với ta cũng coi như là cho bản thân một lời giải thích, để cho người đời sau xem, cho bản thân một lời giải thích. Họa sư cô nương, cô có thể vẽ cả cho ta không? Họa sư cô nương, Thủy Thu bị nhốt trong ngục, không có gì để báo đáp, xin cảm ơn cô trước. Ta sinh ra trong gia đình pháp sư cầu mưa, vốn dĩ không được kế nhiệm pháp sư cầu mưa, vậy nên cha chưa bao giờ có trọng ta. Thủy Thu mất mẹ từ nhỏ, cha cầu mưa thất bại, thường xuyên bị phạt tiền. Uất ức trong lòng nên thường uống rượu rồi đánh ta. Hàng xóm cũng bắt đầu xa lánh ta, thậm chí mắng chửi đuổi đánh. Lúc đó, chỉ khi vào rừng Thăng Tiên, ta mới cảm nhận được sự yên tĩnh và an toàn. Ở đó chỉ có tiếng chim hót và côn trùng kêu. Sau này còn có hắn nữa. Ngươi là ai? Từ đâu đến?
Tại sao lại lấy trộm xương của Trần Thăng Tiên? Xin lỗi. Ta chỉ muốn đùa với muội thôi, không ngờ lại làm muội sợ. Xin lỗi nhé. Âm thanh đáng sợ vừa nãy là của Quynh sao? Đúng thế, thú vị không? Ta không tin. Vậy muội nghe kỹ nha. Cả cô Trần Thăng Tiên này đều là của ta. Kể cả mỗi giọt sương ở đây cũng vậy. Là Quynh thật này. Quynh là đồ kỳ quặc. Kỳ quặc gì chứ? Đây là tuyệt kỹ truyền đời cha dạy ta đấy. Về người hái xương này thực ra bắt nguồn từ ta. Ta bán xương cho những vị khách đến phường tu tiên, lấy tiền phụ giúp gia đình. Kể từ khi quen hắn, ta hái được ngày càng nhiều xương. Vì vậy cũng bán được nhiều tiền hơn. Cha nhìn thấy tiền thì rất vui, nên rất ít khi đánh ta. Thời gian trôi qua thật nhanh. Mới đó mà bọn ta đều đã lớn. Hắn không còn phát ra âm thanh kỳ lạ dọa ta nữa, nhưng cũng không nói chuyện với ta nữa. Mỗi lần đều đứng cách ta rất xa, như thể giữa bọn ta có một ngọn núi cao không thể nào vượt qua được vậy. Đây là dáng vẻ khi trưởng thành của bọn họ. Ta không biết hắn là ai, cũng không biết hắn từ đâu đến. Nhưng ta biết hắn sống ở phường Tu Chân. Vậy nên ta đã tìm đủ mọi cớ để vào từng nhà từng hộ ở trong phường, nhưng chưa từng gặp hắn. Một buổi sáng 7 năm trước, hắn bỗng dưng đến tìm ta. Đó là lần đầu tiên hắn nói chuyện với ta từ sau khi lớn lên. Có lẽ ta sẽ rời đi một thời gian. Khi trở về Trường An, còn có thể gặp muội không? Có chứ. Từ khi sinh ra ta đã sống ở phường Tu Chân, bây giờ đã kế thừa cha trở thành pháp sư cầu mưa ở đây rồi. Ta biết. Ta từng xem muội múa lúc cầu mưa. Muội múa rất đẹp. Sau này múa nhiều vào nhé. Ta đi đây. Hai năm sau đó, ta không còn gặp lại hắn nữa. Bỗng có một ngày, sao lại không múa nữa? Sao lại không múa nữa? Sao không múa nữa? Múa tiếp đi, nữ pháp sư cầu mưa. Sao không múa nữa? Múa đi, múa đi. Công tử. Gọi ta sao? Cô là ai vậy? Sao ăn mặc kỳ lạ thế? Ta là pháp sư cầu mưa. Vừa nãy cô là người cầu mưa lúc nãy sao? Cô xinh đẹp như thế này, đeo mặt nạ thì tiếc quá. Hình như hắn không còn nhớ chuyện trước đây nữa. Ta cứ tưởng hắn đùa ta, cố ý giả vờ không quen. Dù sao thì từ nhỏ hắn đã thích đùa. Ta nóng lòng muốn thành thân với hắn. Sau khi thành thân, ta đưa hắn vào rừng Thăng Tiên. Ta nghĩ đến đó hắn sẽ phải thừa nhận. Nơi quỷ quái gì vậy? Đây là nơi chúng ta quen nhau hồi nhỏ. Ai quen nàng từ nhỏ chứ? Tổ tiên của ta ở Quyện Hứa Vĩnh Xuyên. Ta sinh ra ở Lam Điền Ung Châu. Đây là lần đầu tiên ta đến Trường An. Lẽ nào trước đây nàng từng yêu đương với ai sao? Lại còn trông giống hệt ta nữa. Sao có thể chứ? Ta hiểu rồi. Nàng lừa ta đúng không? Trên đời không có nam tử nào phóng khoáng bảnh bao như ta đâu. Ta biết là ta đã nhầm rồi, vô cùng thất vọng. Nhưng đã thành thân rồi, hối hận cũng đã muộn. Năm đầu tiên sau khi thành thân, phu thê ân ái cũng khá hạnh phúc. Nhưng từ sau một lần hắn thi trượt,
Mọi chuyện đã thay đổi hoàn toàn. Cô nói đi, tại sao ta lại thi trượt? Có phải là do pháp sư cầu mưa giả thần giả quỷ như cô ám không hả? Sao ta lại xui xẻo như vậy chứ? Sao ta lại thành thân với cô chứ? Vì làm pháp sư, ta thường bị trêu ghẹo. Hắn không bảo vệ ta, mà lại trách ta quyến rũ những kẻ vô lại đó. Tiếp theo đó là sự sĩ giả đánh đập không ngừng nghỉ. Hắn thì nhiều lần không đổ, nên ngày càng dữ tợn. Nửa năm trước hắn nói không thể cứ để ta nuôi, muốn ra ngoài tự tìm việc làm. Thật ra ta thấy rất vui. Nhưng sau đó ta thường ngửi thấy mùi son phấn trên y phục của hắn. Đó là loại son phấn chỉ có tiểu thư nhà giàu mới dùng nổi. Ta đã hiểu ra hắn làm chạy việc ở tiệm giao hàng chỉ là vì cái này. Nhưng điều ta không thể chịu đựng được là hắn bắt đầu trộm cắp. Sao mở cửa lâu thế? Dỗ nam nhân trong nhà à? Xin lỗi phu quân, giờ nãy ta nấu cơm nên không nghe thấy. Bộ đồ này từ đâu ra vậy? Mua ở hiệu đồ cũ đấy. Bao nhiêu tiền? Mấy chục đồng. Tiền chạy việc 3 ngày mà thôi. Phu quân nói đùa rồi. Chỉ riêng cúc thác đá ngọc lam ở trên cổ áo đã đáng giá vài trăm đồng rồi. Đây là lần thứ mấy rồi? Chàng không thể trộm đồ hết lần này đến lần khác thế được. Còn ả xui xẻo kìa, cô dám dạy đời ta à? Vài ngày cô lại ra ngoài một lần để làm gì? Không làm gì cả. Không nói, ta đánh chết cô. Vết sẹo trên trán ta lúc trước là từ đó mà ra. Hắn trách ta 3 ngày ra ngoài một lần. Đúng là có chuyện đó. Ta đến tiệm giải ưu để giải tỏa, nhưng chưa bao giờ có được cơ hội giải bày. Sau đó thì giả pháp đàn mời ta làm sứ giả đốt đèn. Trước khi giết ma phiền não thì làm pháp sự. Nghe cũng không khác gì pháp sư cầu mưa, nên ta đã đồng ý. Dù sao thì tiền công cũng không ít. Ta đã nói thật cho Trần Kim biết, làm gì có chuyện trùng hợp như thế. Số tiền cô có đều là kiếm từ việc ngủ với nam nhân. Cô đừng tưởng ta không biết gì về con ả pháp sư đê hèn nhà cô. Cầm lấy, đây là hưu thư. Dứt bỏ đồ xui xẻo nhà cô, chắc chắn ta sẽ được đề chánh bản chàng. Phu quân, chàng đừng làm vậy. Cút ra. Ta tuyệt vọng, quyết định kết liễu đời mình trong rừng Thăng Tiên. Phu quân, chàng đã hồi tâm chuyển ý rồi sao? Ta không phải người đó, nhưng từ nay về sau ta có thể thay thế hắn. Là Quynh sao? Sáng mai có đến hái xương không? Tiếc là ta có việc, không thể giúp muội được. Là Quynh thật sao? Tại ta đã về muộn. Cũng tại hắn đến Trường An còn gặp muội nữa. Ta không hiểu hắn nói gì, nhưng lúc ta phát hiện ra chiếc áo đó trong rừng Thăng Tiên, ta đã sợ hết hồn. Đừng tự hái sừng vất vả rồi. Ăn cơm đi, ta vừa nấu xong đấy. Ngươi là ai? Có phải phu quân ta Trần Kim đã bị ngươi... Ta nói rồi, ta có thể thay thế hắn. Sau này ta chính là Trần Kim. Hắn che chở ta đủ đường, yêu thương chiều chuộng. Hắn tên là Tuân Kiêu, sinh ra trong gia đình thích khách, là một cặp sinh đôi. Cha hắn không muốn hai đứa trẻ đều trở thành thích khách, nên đã đưa một đứa đến nhà trọ Trần ở Lam Điền, đặt tên là Trần Kim. Còn 7 năm trước hắn rời khỏi Trường An,
là vì nhận một nhiệm vụ. Từ đó hắn đến tận Tây Vực xa xôi, đi qua nhiều nước, mới hoàn thành nhiệm vụ đó. Lần này trở về vốn chỉ là muốn cưới ta, không ngờ ta đã thành thân với Trần Kim. Số phận trêu ngươi là như vậy đấy. Cái này giống cách hành động của giọt máu. Để hoàn thành một nhiệm vụ ám sát mà có thể dùng 7 năm, cũng có thể đặt ra hẳn cái bẫy tìm giải ưu để ám sát thiên tử. Ta nhớ ra rồi. Năm xưa giọt máu phân tán khắp nơi, nhưng ở Trường An thì lại có một nơi liên lạc. Tuy ta chưa từng đến đó, nhưng hình như ở chính vị trí của tiệm giải ưu. Lão Phí, ông chỉ là một thầy thuốc, không liên quan gì đến tổ chức giọt máu. Không nên biết nhiều vậy đâu. Đúng. Từ đầu đến cuối, Thụy Thu không hề tham gia vào tội ác của tiệm giải ưu. Cô ta chỉ là một nữ tử số khổ. Hy Quân, muội có tiết lộ với cô ta chuyện bổn tham quân có ý muốn thả cô ta ra không? Cô ấy không muốn ra ngoài. Ta múa điệu múa cầu mưa chính là để giải tỏa ưu phiền. Bây giờ bọn họ đều chết cả rồi. Ưu phiền của ta không thể giải tỏa được nữa, càng không còn lòng dạ nào để múa trên đài cao. Nếu phòng giam này cũng không thể chứa chấp ta, thì chỉ còn con đường chết thôi. Có lẽ Thụy Thu sẽ không bao giờ quên được mọi chuyện, nhưng có lẽ cô ấy có thể giật dậy tinh thần, quay về vườn tu chân làm pháp sư cầu mưa. Nhưng bây giờ tạm thời cứ để cô ấy ở trong ngục Ung Châu sẽ tốt hơn. Phường tu chân không có pháp sư cầu mưa thì chẳng là gì cả. Dù gì thì các phường khác đều có pháp sư. Trời mưa, phường tu chân cũng không thể không có hạt nào. Chỉ là sau này không có ai dẫn đầu cho chúng ta múa nữa. Thế này thì giải tỏa ưu phiền kiểu gì? Đúng thế, lâu lắm rồi ta không múa, toàn thân đều đau nhất đây này, chẳng thể nào vui nổi. Tuy múa đẹp, nhưng còn kém xa Thụy Thu. Tân quyện lệnh nói câu này nghe hơi oán trách đấy. Đây là lời oán trách cuối cùng của ta. Vẫn là quyện lệnh, nhưng đã bị biếm đến quyền hẻo lánh nhất ở Ba Thục rồi. Thế nên đang chuẩn bị khởi hành đây. Tân Quynh đi một mình, không dẫn theo tùy tùng nào sao? Quynh nghĩ ta là tham quan sao? Trong người không có một cắc bạc, đi đến nơi xa xôi như vậy, ai chịu đi theo ta chứ? Nhưng mà được làm quan ở Trường An một thời gian cũng không uổng sống kiếp này. Ý nghĩa của việc làm quan là làm việc cho người dân. Tuy ta làm chưa tốt, nhưng cũng đã cố hết sức rồi. Trước đây lòng đầy lo âu, bây giờ bị cách chức cũng tiêu tan hết rồi. Xin từ biệt hai vị huynh đài đây. Những lời Tân Quynh nói
khiến Lưu Lăng Phong phải nhìn bằng con mắt khác. Ba thuật xa xôi. Tân huynh, thượng lộ bình an. Thượng lộ bình an. Ai viết chữ này cho ngươi vậy? Tự viết à? Tuổi còn nhỏ mà viết chữ đẹp như vậy sao? Biết viết chữ thì có ích gì chứ? Một cổ quan tài thượng hạng gần cả 1000 đồng, ta không có. Tiên sinh, cầu xin ngài hãy mua ta làm nô bộc cho ngài đi. Ta không cần nô bộc, nhưng đại đường ta cần nhiều người có học hơn. Người cầm lấy số tiền này đi, đủ cho người mua một cổ quan tài rồi. Sau khi chôn cất cha xong, số tiền còn lại để cho người học hành. Xem ra người dân chỉ ấm no là chưa đủ, còn phải có của ăn, của để dùng vào việc đột xuất. Sau này phải học hành chăm chỉ, thi đỗ công danh. Mong người có thể giúp đại đường ta tiến đến thịnh thế thật sự. Xin ân nhân cho ta biết tên. Vô Danh. Xin ân nhân hãy cho ta biết tên. Ta tên Vô Danh thật mà. Mau đi làm việc của ngươi đi. Hôm nay Lưu Tham Quân bận công việc, để ta tiếp khách thay đệ ấy. Đây là món ngon thịnh hành ở Trường An vào mùa hè, tên là mì đạnh lá què. Mau ăn thử đi. Ngon quá. Loại mì này được nhào bằng nước lá què. Sau khi nấu chín thì được ngâm nước lạnh, cho thêm rau và tương thịt. Đa tạ Tô Huynh cho ta nếm thử món ngon Trường An. Mã Huynh à, Huynh nhậm chức thiếu giám trong cung, quản lý xe cộ lễ phục của thiên tử, đứng đầu 6 cục thượng y thượng thực, thượng dược vân vân. Đúng là chuyện đáng mừng. Cứ tưởng rằng vào kinh có thể xin Huynh và Lưu Huynh chỉ dạy cho vài chiêu điều tra vụ án bắt hung thủ. Ai ngờ lại bắt ta quản lý việc vặt trong cung. Đây là sự tin tưởng của thiên tử. Từ bát phẩm đạt cách thăng lên tứ phẩm. Bao nhiêu người cầu còn không được đấy. Không giấu chị Huynh, năm xưa đương kim bệ hạ làm biệt giá ở Lộ Châu, tư pháp tham quân dưới trướng chính là tại hạ. Vậy lúc ở Hàng Châu sao không nghe Huynh nhắc đến vậy?
Chỉ tiếp xúc vài tháng ngắn ngủi thôi. Ta cứ nghĩ bệ hạ đã quên ta từ lâu rồi. Đương kim thiên tử là người nặng tình. Lần này chắc chắn là coi trọng tài năng của huynh. Con đường làm quan của Mã huynh sau này rộng mở lắm đây. Nhưng cả đời ta chỉ muốn làm quan bắt tội phạm thôi. Phải rồi, ta nghe nói dạo trước Cảnh Vô Thương được mệnh danh là Ngũ Tác, đứng đầu thiên hạ, chết do trúng độc hạt mã tiền. Chuyện đó là sao vậy? Kể cho ta nghe được không? Hạt mã tiền dùng kiểu gì thì là thuốc, dùng kiểu gì thì là độc vậy? Mã Mông tò mò lắm. Hai vị nhìn là biết người giàu sang. Cổ lầu tử của quán bọn ta nổi tiếng nhất Trường An. Ta lên cho hai vị nhé. Cổ lầu tử là gì? Món ngon đến từ phía Tây. Bánh nướng có nhân loại to. Chia nhân thịt dê thành nhiều tầng, rải đều bên trong bánh. Mỗi tầng rắc một lớp hạt tiêu và tàu xì, rắc hạt dần ngoài vỏ bánh, rồi phết thêm kem sữa, nướng lên là xong. Gặp đúng chuyên gia rồi. Tô huynh, chuyện này thì phải trách ta. Hồi ở Hàng Châu ta chưa mời huynh ăn thử món này. Không sao không sao. Ăn thử ở Trường An cũng chưa muộn mà. Quán bọn ta mỗi ngày chỉ bán 10 cái cổ lâu tử thôi, đều làm riêng cho quan lại quý tộc. Nhưng hôm nay có một vị khách không đến nên còn lại một cái. Ta mang lên cho hai vị nhé. Người đợi chút, ta hỏi trước đã, bao nhiêu tiền một cái? Tính rẻ cho ngài một chút. 90 đồng một cái. 90 đồng? Mã huynh, hay là để lần sau ăn thử đi. Chị đắt à? Thịt dê lại tăng giá rồi. Một cái cổ lâu tử phải dùng hơn nửa cân thịt dê đấy, cộng thêm với kem sữa và hạt tiêu. Sao mà rẻ được chứ? Không phải là chê đắt, chỉ là hôm nay túi tiền của ta hơi lép. Không có tiền mà còn đãi khách. Quay lại đây. Bọn ta không thèm cổ tử lâu còn thừa hôm nay của ngươi. Ngày mai làm 10 cái mới cho ta. Thêm nhiều hạt tiêu, thêm nhiều thịt dê. Ngày mai khi nào các ngài đến, để ta chuẩn bị sẵn. Làm xong mang thẳng đến nhà môn Vạn Niên. Ta mời Tô quyền quý đây ăn thử. Quyền quý? Giờ này đắc tội rồi. Mã huynh, mau cất ngân lượng đi. Cần gì phải so đo với hắn chứ. Không được, 10 cái cổ lâu tử ta nhất định phải mời. Tại vì đang nhờ Tô huynh chỉ bảo mà, coi như quà cảm tạ. Ta cũng đâu có ăn được nhiều thế. Vậy thì 5 cái, Tô quyền quý và các đồng liêu chia nhau ăn. 5 cái còn lại mang đến Phụ Ung Châu cho ta. Ta mời tư pháp tham quân Lưu Long Phong ăn thử. Toàn là nhân vật quyền lực. Ta nhớ rồi. Tô huynh, hạt mã tiền. Đói rồi đúng không? Ngươi đang hỏi ta sao? Đúng. Nhưng ta đâu có quen ngươi. Ta quen ngươi là được. Cái này ta mời ngươi ăn. Là mùi thơm của thịt dê và mùi thơm của kem sữa. Lẽ nào là cổ lâu tử sao? Đúng là người Tần Trải. Cầm lấy đi. Là cổ lâu tử thật này. Nạn nhân là một tên ăn xin, không ai biết hắn tên gì. Cái chết vô cùng đáng sợ, cơ thể và tay chân chằng chẹo, gần như cong thành hình vòng cung, giống y hệt triệu chứng trúng độc hạt mã tiền. Đã cho người đi mời Ngũ Tác Tô Thiền đến khám nghiệm rồi. Đây là gì? Thơm quá. Hơi giống cổ lâu tử ăn hôm trước. Không phải nói chứ, đúng là mùi vị đó thật. Tô quyền quý chính là món ngon mà người bạn của ngài mang đến hôm trước.